Ngay lúc này, Lê Thanh và thiếu nữ Suka xinh đẹp gửi tặng đến quý bà con mình một bài ca cổ rất là hay luôn. Rồi xin mời quý bà con cùng thưởng thức trong đoạn video ngay sau đây ạ. Hôm nay Lê Thanh cùng với Suka hát gửi đến tất cả quý vị một bài tăng cổ được mang tên Tình Đầu Gian Dở. Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài tăng cổ này nha. Người không yêu đền đáp yêu ân, vậy anh ơi về đây được tìm đón em là để lại trong em thương nhớ đông đầy, vậy mà anh ở bên em mãi mãi, dù có thế nào anh vẫn không xa. Em ơi đâu phải tại anh mà duyên số đôi ta, đành ôm hận khóc tình ta ngang trời. Nơi xa rồi mỗi đứa một nơi, em biết về đâu khi chiều buồn dâng lối. Yo. Hai ca sĩ tập trung quá. Đang vào nhạc nha quý bà con. Cứ từ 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 từ. Anh biết làm sao khi người yêu đau khổ, đừng giận hờn anh khi hoàn cảnh phũ phàng. Em có biết không anh cũng khổ vô vàng. Anh vui bên người ta mà nói là đau khổ, cưới vợ sang giàu cứ rong nhà cỡ. Còn em đi về lặng lẽ dưới bóng đêm, ôm giấc mộng vợ dân trong nước mắt. Anh biết rồi đây đường đời hai lối, nhưng trái tim này chỉ có mình em. Nhìn mặt Sita là thấy không tin rồi đó. Suka, anh đi lấy vợ gì cũng vì trả hiếu cho cha mẹ mà Suka. Bao ngày tình thắm duyên băng nồng, ngày mai ta phải xa nhau nỗi người một nơi. Tình ta muôn kiếp xa rồi, nếu kéo làm gì cũng không giữ được anh ơi. Ngày mai anh phải xa em, giờ đây phút giây chia lìa em đừng rời xa anh. Tình ta đã không còn, xin anh đừng lên luôn. Em ơi tình đã dở dang chắc tại ông tơ xe duyên lộn môi. Anh biết phải làm sao trong giây phút
chia lìa. Vỗ tay. Đau đớn xót xa khi làm kẻ phụ phàng. Thôi anh ơi, đừng đổ thừa cho số phận. Em biết phận mình nghèo, sao sánh được với người ta. Anh đã phân bài, em hiểu cho lòng anh. Vì chữ hiếu anh đành phủ bạc. Câu ước hẹn anh còn ghi khắc. Dẫu có xa nhau anh không quên được bao giờ. Thôi anh ơi, chúc anh ba người giàu sang. Cùng xây dựng tương lai, để mình em lẻ bóng đi về. Ôm bao nỗi đau sầu, nát tim mình khi nhìn em khổ đau. Hỡi cao xanh ông bài chi lá lai, cho chia lìa tình yêu lứa đôi. Để hai ta phải xa rời nhau. Ngày mai đây đường tình hai lối, em sẽ mang theo kỷ niệm cho riêng mình. Sáng mai này anh cử hành hôn lễ, chúc anh trọn đời hạnh phúc với người ta. Dù cho cách biệt đôi nơi, nhưng lòng anh vẫn yêu mình em thôi. Hay quá. Hôm nay Lê Thanh đóng vai phụ tình nghe khán giả. Hát bài này thấy sao Suka? Hay. Hay không? Hát bài này nghe buồn vậy mà cười luôn. Lê Thanh đóng vai phụ tình. Suka đóng vai bị người yêu bỏ. Rồi hôm nay Suka hát mấy bài nói cho khán giả biết đó. Đón xem nghe. Ba bài. Gần vô, gần vô của Thanh. Sát vô để mới vô lên màn hình bà con mới thấy. Ba bài là hát với ai để bà con đón xem. Anh Linh, chị Mai và chú Thanh. Rồi, còn hai bài nữa phải không? Hai bài nữa đó. Nói sao bà con đón xem hai bài tiếp theo. Đón xem hai bài kế tiếp theo. Rồi xin chào nha. Xin chào.